Thế giới hiện đại người ta hay nói về cảng nước sâu. Campuchia có nhiều biển nhưng lại không có cảng nước sâu. Vậy thế nào là cảng nước sâu? Cảng nước sâu thì có cảng nước nông hay không? Và vì sao họ không có? Không có thì bất lợi như thế nào? Bất lợi ấy được giải quyết ra sao? Nói một chút về định nghĩa và khái niệm. Muốn biết về cảng nước sâu hãy nói trước về cảng nước nông. Cảng nước nông là những cảng có đáy biển tự nhiên rất thấp, chỉ sâu khoảng từ 5 đến 10 mét, thậm chí có nơi chỉ 3 đến 4 mét khi thủy chiều xuống. Với độ sâu như vậy, hãy hình dung mà xem. Những cái loại tàu lớn gần như không thể cập bến vì mớn nước của chúng quá cao, chỉ cần hơi chạm đáy là mắc cạn ngay. Thế nên mới cần đến cảng nước sâu. Cảng nước sâu là những cảng có độ tự nhiên rất lớn, độ sâu tự nhiên rất lớn, thường từ 14 cho đến 30 mét, hoặc thậm chí là sâu hơn nữa thì càng tốt. Cảng nước sâu cho phép những tàu container cỡ khổng lồ dài hàng trăm mét và mớn nước trên 16 mét có thể cập bến an toàn. Khác với cảng nước nông, nơi đáy biển thoai thoải và hay bị bồi lấp, cảng nước sâu thường hình thành ở những vùng có địa hình dốc, núi chạy ra biển hoặc rãnh biển sâu sát bờ. Cảng dạng này không cần nạo vét thường xuyên và chính độ sâu tự nhiên giúp chúng trở thành điểm dừng chân của những tuyến hàng hải quốc tế, ví dụ đi Mỹ, đi châu Âu hay là đi Trung Đông, những nơi có rất nhiều hàng hóa. Nếu phải kể về những cảng nước sâu ở Việt Nam, những cái tên nổi bật và mang thương hiệu, mang tiêu chuẩn quốc tế thực sự, phải nói đến Cái Mép Thị Vải. Đây là tổ hợp cảng có độ sâu tự nhiên từ 20 cho đến 22 mét, đủ để đón những con tàu container khổng lồ, tức là loại tàu lớn nhất thế giới hiện nay. Một cảng nước sâu tự nhiên khác nổi tiếng đã được xây dựng từ trước, đó là cảng nước sâu tại vịnh Cam Ranh ở Khánh Hòa. Độ sâu ở Cam Ranh lên đến từ 20 cho đến 30 mét, nước sâu ngay sát bờ, gió nhỏ, sóng êm, lại được núi che chắn từ các phía. Đây được coi là một trong những vịnh nước sâu tự nhiên tốt nhất tại châu Á. Không nói quá thì thậm chí từng được coi là một trong những cảng quân sự tự nhiên tốt nhất ở trên thế giới. Ngoài ra còn có Vân Phong, có Lạch Huyện, có Dung Quất. Quay trở lại với Campuchia. Nếu muốn hiểu vì sao Campuchia có biển, thậm chí là có không ít biển, nhưng không có cảng nước sâu, ta phải bắt đầu từ một thứ, đó là địa lý, thứ mà các quốc gia quá khó để thay đổi. Nước nào được ưu đãi thì sinh ra bờ biển sâu, ví dụ Việt Nam ở Cam Ranh, Nhật Bản ở Yokohama hay Singapore ở giữa eo biển Malacca. Còn nước nào kém may mắn thì dù có biển cũng không thể khai thác theo ý mình. Campuchia rơi đúng vào nhóm số 2. Đầu tiên, Campuchia có biển. Nhìn biển trên bản đồ của Campuchia thì khá là dài, nhưng chỉ khoảng trên dưới 450 km đường bờ biển. So với một số quốc gia châu Âu thì cũng dài thật, nhưng mà so với một số quốc gia Đông Nam Á, ví dụ Việt Nam hơn 3.000, Thái Lan cũng hơn 3.000, Myanmar hơn 2.000, thì Campuchia xem như chưa ăn thua cho lắm. Cái dở và cái tệ đầu tiên của Campuchia đó là nằm trong vịnh Thái Lan. Mà vịnh là gì? Vịnh là một vùng nước bị đóng kín. Cụ thể đây là vịnh Thái Lan. Vịnh Thái Lan, cái phần của Campuchia thì chỉ có một lối hẹp thông ra biển Andaman và Ấn Độ Dương. Và vì bị nhốt trong cái không gian hẹp, dòng chảy trong vịnh cực kỳ yếu. Vịnh thì che chắn các phía nên lấy đâu ra dòng chảy mạnh. Nước biển khi đó sẽ ít lưu thông. Ít lưu thông thì sao? Thì phù sa từ những con sông cứ thế đổ ra, lắng xuống, lắng nhiều và lắng nữa và lắng mãi. Nó giống như khi mà chúng ta đổ đất vào một cái hồ mà không có dòng chảy mạnh. Vài năm sau, đáy hồ sẽ cao lên. Và chính điều này xảy ra với cái vùng biển mà Campuchia đang sở hữu suốt hàng nghìn năm. Vì tích tụ phù sa, đáy biển Campuchia trở nên nông một cách bình thường. Nơi sâu nhất gần bờ cũng chỉ 7 đến 10 mét. Tiêu chuẩn này bạn đã hiểu là sâu hay nông hay chưa? Trong khi đó, một cảng nước sâu thực thụ cần tối thiểu khoảng 14 cho đến 16 mét để đón tàu container loại trung bình. Muốn đón những con tàu lớn hơn thì cần trên dưới 20 mét. Và để đón những con tàu lớn hơn nữa thì phải 22 cho đến 24 mét. Thế là Campuchia không có bất kỳ một điểm nào đạt mức này một cách tự nhiên. Đó là lý do dù có biển nhưng họ lại không có độ sâu của biển. Nói đến đây mới thấy sự khác biệt giữa Campuchia và Việt Nam. Trong khi Campuchia có bờ biển bằng phẳng và nông đều, thì dọc miền Trung của nước ta, dãy Trường Sơn đâm thẳng ra biển, tạo ra đáy biển dốc và sâu rất nhanh. Về lũ lụt thì Việt Nam chịu thiệt hại, nhưng về cảng nước sâu thì chúng ta lại có lợi. Chỉ cần đi vài trăm mét ra khỏi bờ, thế là Việt Nam đã có những điều mà Campuchia không có, đạt độ sâu từ 15 cho đến 20 mét. Nhờ vậy Việt Nam mới có Cái Mép Thị Vải,
Cam Ranh, Vân Phong, những cảng nước sâu tự nhiên hiếm hoi của khu vực. Campuchia không có cái loại địa hình này. Đồng bằng và bãi cạn chính là kẻ thù số 1 của những cảng biển lớn tại Campuchia. Đến đây nhiều người sẽ nghĩ, nông đúng không? Nông thì chúng ta hãy khai thông cái chỗ nông này đi, làm sâu nữa trở đi. Nhưng một trở ngại khác của Campuchia không chỉ nông mà còn đầy chướng ngại vật, tức là muốn làm cho nó sâu cũng khó. Các khu vực như là cảng Kép của Campuchia, cảng Kampot của Campuchia và vùng biển Sihanouk View nổi tiếng tồn tại rất là nhiều dạng san hô, bãi đá, dạng ngầm, những thứ vô cùng nguy hiểm với tàu lớn. Tàu container thì dài đến vài trăm mét, có mớn nước sâu, chỉ cần chạm nhẹ vào chỗ này cũng có thể gây ra những thảm họa. Thế nên những vùng biển như vậy, nếu mà làm du lịch thì đẹp nhưng lại không thể trở thành cửa ngõ hàng hải quốc tế, tàu vào thì quá nguy hiểm. Càng nói càng phân tích mới càng thấy rõ một điều. Campuchia không có vịnh biển sâu tự nhiên, không có địa hình lõm ăn sâu ở đất liền, nơi tạo ra những vùng nước sâu ổn định được che chắn khỏi gió. Họ lại không có mũi đất, không có bán đảo, không có những dặng núi đâm ra biển để tạo thành những vùng neo đậu an toàn như Cam Ranh của Việt Nam chẳng hạn. Vịnh Thái Lan vốn đã nông mà cái phía Campuchia lại nông hơn nữa. Nước nông thì sóng mạnh, như chúng ta hay thấy những con sóng bạc đầu ở gần bờ. Tàu lớn khó cập mà lại dễ bị bồi đắp. Đó chính là yếu tố tự nhiên khiến Campuchia không có được cảng nước sâu. Thậm chí đến cả những vùng đảo của Campuchia thì cũng không phải là cứu cánh. Những đảo này nhỏ, đáy biển thấp, không nằm đúng tuyến hàng hải quốc tế. Cố mà làm cái đường ra đảo này cũng chả để giải quyết vấn đề gì cả. Một cảng nước sâu trên đảo mà không có đường bộ lớn dẫn về nội địa thì chẳng khác gì xây sân bay giữa một khu rừng và không có lối nối với thành phố. Tàu có cập được thì hàng cứ ở đó mà chẳng đi đâu được. Như vậy nếu hỏi lý do lớn nhất vì sao Campuchia không thể có cảng nước sâu, câu trả lời không phải vì họ không muốn hay vì không có tiền, mà vì biển của họ quá nông, quá phẳng, quá nhiều phù sa, lại nằm ở trong vịnh Thái Lan, một vịnh gần như là đóng. Biển có thật nhưng không có độ sâu thì chẳng thể làm gì nổi. Vậy Campuchia có thể dùng tiền để bù đắp yếu tố này không? Nếu chỉ có địa lý bất lợi có thể nạo vét để bù đắp, dùng tiền để mà cố, nhưng Campuchia lại vướng thêm một bài toán có hóc búa hơn. Kinh tế không đủ lớn, tức là không có đủ tiền. Hàng hóa của Campuchia cũng đi không nhiều, tức là bây giờ xây một cái cảng ở một chỗ nào đó hoặc là nạo vét thì cũng chẳng cạnh tranh nổi. Đó là nguyên nhân thứ hai khiến Campuchia càng mơ thì càng khó xây dựng một cảng nước sâu. Bởi vì chúng ta biết một cảng nước sâu không thể tồn tại chỉ vì một quốc gia nào đó muốn có. Nó cần một lượng hàng hóa khổng lồ để duy trì hoạt động. Campuchia là nền kinh tế nhỏ, GDP chưa đến 35 tỷ đô, chủ yếu xuất khẩu hàng may mặc, nông sản và đồ thủ công. Khối lượng container xuất nhập khẩu của Campuchia chỉ bằng khoảng 1/10 của Việt Nam. Với cái nhu cầu nhỏ như vậy, xây một cảng lớn, một vài tỷ đô, 2 tỷ đô, 4 tỷ đô, 5 tỷ đô là một sự đầu tư quá xa xỉ. Xây xong, lượng hàng ra vào quá ít thì có khi hoạt động còn thua lỗ, chưa kịp hồi vốn. Thêm vào đó, cạnh tranh trong khu vực vẫn là một vấn đề lớn. Sát bên Campuchia là ai? Chính là Việt Nam với hệ thống cảng nước sâu hiện đại, đặc biệt là cảng Cái Mép Thị Vải, một trong 20 cảng nước sâu hàng đầu của thế giới, chỉ cách Campuchia vài trăm cây số. Thế là những công ty của Campuchia lựa chọn vận chuyển hàng hóa sang Việt Nam, rồi đi Âu, đi Mỹ, đi Nhật, đi đâu thì đi, nhanh hơn, rẻ hơn và tàu có thể đi trực tiếp. Nhìn một phía khác, Thái Lan thì có cảng Laem Chabang, cảng lớn thứ 25 trên thế giới. Hàng hóa Campuchia nếu thích và nếu thuận tiện có thể đi đường bộ sang Thái Lan rất dễ dàng, rồi từ đó xuất khẩu. Điều đó khiến bất kỳ dự án cảng nước sâu nào của Campuchia cũng gặp áp lực cạnh tranh nặng nề trước khi khởi công. Doanh nghiệp mà, người ta nhìn thấy tiền trước khi nhìn thấy niềm tự hào nào đó. Ngoài ra, Campuchia thường thử đi đường tắt bằng cách dựa vào Trung Quốc. Các dự án mở rộng cảng Sihanouk View và căn cứ hải quân Ream đều có bóng dáng của Trung Quốc. Trung Quốc muốn tạo ảnh hưởng khu vực về quân sự, kinh tế tại vịnh Thái Lan, biến Campuchia thành đầu cầu chiến lược để tiếp cận Đông Nam Á và Ấn Độ Dương. Nhưng dù có sự hỗ trợ như vậy, thứ Campuchia thiếu vẫn là đáy biển sâu tự nhiên. Dù một nước nào đó có thể nạo vét hoặc xây đê chắn sóng, thì họ không thể thay đổi cấu trúc địa chất của cả một khu vực ở vịnh Thái Lan. Nạo vét mãi rồi cũng lại bồi, đầu tư mãi rồi cũng gặp tình trạng lỗ tự nhiên bởi vì các doanh nghiệp nhìn thấy ở chỗ đó không có lợi. Cần phải hiểu rằng, một cảng nước sâu không chỉ là xây một cái cầu cảng, nó là hệ thống vận tải, nào là khu công nghiệp, nào là kho bãi, nào là đường cao tốc, nào là đường sắt, nào là kết nối với những khu công nghiệp khác, với những chỗ khác, với những thành phố ở trong nội địa.
Và Việt Nam sẽ cho Campuchia nhìn thấy Việt Nam mất hơn 20 năm để biến Cái Mép Thị Vải trở thành một trung tâm xuất khẩu trực tiếp sang Mỹ và châu Âu. Campuchia hiện chưa có hạ tầng ở mức này. Hàng hóa muốn từ Phnom Penh ra Sihanouk View phải đi qua những tuyến quốc lộ nhỏ, cong, hẹp, tốc độ chậm. Nếu có cảng nước sâu mà đường kết nối còn yếu thì lượng hàng hóa làm sao mà tăng nổi. Một điều thú vị khác, phần lớn doanh nghiệp Campuchia đã quen với việc ký hợp đồng gửi hàng sang nước ngoài. Thôi thì cứ ký hợp đồng với Việt Nam, ký hợp đồng với Thái Lan, lên tàu lớn rồi lại ra cảng lớn. Như thế lại có lãi. Chi phí chọn gói thấp hơn rất nhiều so với việc tự đầu tư cảng nước sâu ở trong nước. Thói quen này khiến nhu cầu xây dựng cảng lớn trong nước Campuchia càng thấp, tạo ra vòng lặp. Không có cảng thì gửi hàng sang nước khác, thế nên lượng hàng hóa nội địa lại thấp, và lượng hóa nội địa lại thấp thì không có nhiều tiền, lại càng không thể xây cảng nước sâu. Như vậy chúng ta có thể tổng kết như thế này. Vì sao Campuchia có biển nhưng không có cảng nước sâu? Campuchia có biển nhưng lại nằm ở một vùng biển thuộc vào loại nông nhất Đông Nam Á. Nước biển bị phù sa bồi lên suốt hàng nghìn năm. Dòng chảy yếu khiến đáy biển không thể tự dọn sạch được. Và toàn bộ bờ biển là đồng bằng chứ không có núi dốc giao biển để mà có những cảng nước sâu tự nhiên. Kinh tế thì nhỏ, hàng hóa thì ít, cạnh tranh trong khu vực, cơ sở hạ tầng thì lại yếu. Tất cả khiến Campuchia không đủ điều kiện để tự xây một cảng nước sâu lớn mà vẫn phụ thuộc vào các nước khác. Thế nên đến ngày nay, dù Campuchia có biển nhưng vẫn phải dựa vào cảng nước sâu của Việt Nam và Thái Lan. Biển có thật nhưng độ sâu thì không. Và đó là câu chuyện vừa địa lý, vừa kinh tế, vừa chính trị của một quốc gia luôn đứng trước ngưỡng cửa của biển lớn, nhưng cánh cửa ấy rất khó để mà mở. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.